Kính thưa quý vị, chùa Hưng Long, một ngôi chùa cổ mang dấu ấn triều Lý đã có hơn 1.000 năm tuổi. Một vùng nhân kiệt địa linh, dấu xưa tích cũ, muôn đời đẹp tươi. Hưng Long cổ tự người ơi, ngôi cao tỏa ánh sáng ngời hào quang. Đó là những câu hát trong bài chèo Hưng Long cổ tự do chính thầy Thích Minh Tiến, trụ trì chùa Hưng Long sáng tác. Xin kính mời quý vị cùng thưởng thức tiết mục hát chèo Hưng Long cổ tự do đội văn nghệ đạo tràng chùa Hưng Long thể hiện. Một vùng nhân kiệt địa linh, dấu xưa tích cũ muôn đời đẹp tươi. Hưng Long cổ tự người ơi, ngôi sao tỏa ánh sáng ngời hào quang. Tứ thời như tiết xuân sang, nhành cây ngọn cỏ mơ màng trời mây. Một ngày vãn cảnh nơi đây, hòa trong nhịp mõ tụng kinh điệu cầu. Hương sen cùng với hương ngâu, được bay trong gió, được màu bình an. Xin dâng hoành quốc đà, nguyện cho Phật tử chứng minh độ trì. Muôn người học chữ từ bi, dân an quốc thái, những gì ước mong. Nay con được nghĩ về nơi cửa Phật này, lòng con đi thấy mừng nghỉ tươi nguyện đi tan đi cả Phật này cày đây hưng lòng cổ tử đem đi đất thăng lòng. Qua cổng tam quan mì, hương nghi cha mì, thơ mì ngắn vang tiếng chuông ngân mì. Bỏ hết bao yêu phiền, xin nhất tâm mì. Dù đời bao gian khó, cảm nghi nhận an ni yên. Nơi thiền môn hào quang sáng tỏ, thắm mỹ tươi muôn màu, thắm mỹ tươi ánh đào vàng. Bia đá nơi đây ghi nhiều công y đức ai bài từ huy từ tùng đã xuất ra đi bỏ nơi lầu ngọc sống như đời thanh như bạch như tùng mi tinh như niệm vì phật ni chẳng như mang xanh như lời công cho nơi đây đẹp mãi muôn đời. Tấm nam mi phụ ghi nhớ truyền đến đi truyền đến mai sau. Hưng Long cổ tự xây tôn tạo những điều ông đi trình ngàn đi năm muôn đi dân đi bạch đi kính một lòng cùng đi chung ý nguyện đi xây lên đi xây lên đức đi tâm đi. Xuân sang ngàn câu
thay đi tâm đi khấn đi nguyện đi chữ là ngồi ma mi mô a di đà phật đi ma mi mô a di đà phật Tiết mục mang ý nghĩa rất lớn và sâu sắc. Thay mặt ban tổ chức, xin kính chúc thầy Thích Minh Tiến có thật nhiều sức khỏe, an yên, mãi là nguồn động viên lan tỏa hạnh phúc đến cho mọi người.